Hiệu quả làm việc với email trên iOS. Tất cả email của bạn được lưu trữ trên hệ thống mail server máy chủ. Nhà cung cấp dịch vụ mail sẽ lưu trữ các thông tin của bạn trên đó khi người gửi đến thông tin người nhận. Các hệ thống email như Microsoft Exchange, Yahoo Mail và iCloud hỗ trợ tính năng được gọi là push email. Bạn phải đợi máy chủ đẩy email từ server về thiết bị của bạn. Thay vì điều đó, khi tính năng này được bật, gần như ngay lập tức email được đẩy về thiết bị của bạn khi người gửi nhấn vào nút gửi trên chương trình soạn thảo email của họ. Điều đó phụ thuộc vào cấu hình của bạn. Chọn cài đặt. Tới mail. Chọn tài khoản. Chọn tìm nạp dữ liệu mới. Ở trên cùng, bạn tìm đến nơi bật hoặc tắt tính năng Push. Tôi đang có hai tài khoản Gmail và iCloud. Tôi chọn iCloud và chọn vào Push. Ngoài ra, bạn còn có các tùy chọn Fetch, tìm nạp và menu thủ công. Nếu như bạn không có bất kỳ tài khoản hỗ trợ tính năng Push, tốt nhất bạn nên tắt tính năng Push vì nó sẽ làm hao năng lượng pin của thiết bị. Khi tính năng Push bị tắt, ứng dụng Mail sẽ kiểm tra các thư mới của bạn trên hệ thống máy chủ dựa trên cài đặt mà bạn đã lựa chọn theo thời gian, có thể là 15 phút, 30 phút hoặc 1 giờ. iOS cũng thông báo rằng việc kiểm tra mail mới ít thường xuyên sẽ tiết kiệm năng lượng pin cho thiết bị. Bạn có thể chỉ định các cài đặt tìm nạp khác nhau cho từng tài khoản mail riêng lẻ. Đối với những tài khoản mail thường xuyên cho công việc, bạn hãy sử dụng tính năng này, và ngược lại, bạn sẽ chỉ định thời gian tìm nạp dữ liệu để nhận mail mới. Sau khi bạn thiết lập cho nhận email mới, giờ đây có thể xem những gì bạn có thể làm cho các tin nhắn bạn nhận được. Một cách nhanh nhất để lướt xem mail mới theo cách thủ công, bạn kéo màn hình mail xuống và thả ra. Trên danh sách mail được liệt kê tất cả các mail đến, bạn duyệt qua tất cả các mail của tất cả tài khoản của mình. Tôi sẽ vào từng tài khoản của mình và kiểm tra thông tin mail trên đó. Tại tài khoản Gmail của tôi chạy vào Edit và tất cả các mail của tôi được sắp xếp theo thứ tự thời gian. Bạn hãy quay lại màn hình chính của mail. Tại đây sẽ liệt kê các tài khoản, trong đó có đầy đủ thông tin Inbox, thư nhắc, thư đã gửi, thư rác, thư đã xóa, Các bạn hãy xem thông tin chi tiết của bất kỳ mail nào bằng cách chạm vào mail đó. Ngoài ra, với những nội dung mail bạn cần lưu trữ, hãy vuốt mail đó sang trái, chọn lưu trữ.
Hơn nữa, tại mỗi mail bạn có nhiều tùy chọn khác nhau như trả lời tin nhắn, trả lời tất cả, chuyển tiếp và nhiều tùy chọn khác. Một trong những cách chọn nhanh các mail là dùng 2 ngón tay chạm vào thư đầu tiên, sau đó di chuyển lên hoặc xuống dãy mail mà bạn muốn chọn bằng cả 2 ngón tay. Giờ đây, bạn tương tác với nội dung email của mình. Nếu thư bạn có liên kết đến trang web, hãy nhấn vào liên kết đó sẽ mở ra. Tương tự, thư của bạn có địa chỉ hoặc số điện thoại, bạn nhấn vào địa chỉ, iOS sẽ dẫn bạn đến địa chỉ đó. Và hơn thế, nội dung email của bạn chứa ảnh, video, âm thanh, bạn chỉ cần chạm vào các đa phương tiện này. Như bạn đã thấy, tôi chọn vào hình ảnh trong mail của tôi, chọn trên email của tôi như lưu ảnh vào hình ảnh thư viện, sao chép hình ảnh. Đôi khi có những tin nhắn quan trọng bạn cần đọc cẩn thận, bạn cần đánh dấu các mail đó. Bạn chạm vào và giữ tin nhắn, từ menu xuất hiện bạn chọn flash cờ. Thao tác này sẽ xuất hiện biểu tượng lá cờ bên tay phải bên dưới email. Một điều hay khi bạn kéo tin nhắn sang bên phải, xuất hiện tùy chọn Remind và bạn chọn thời gian nhắc nhở bạn trong 1 giờ, tối nay, ngày mai hoặc đọc sau. Trong chủ đề làm việc với email, bạn đã tìm hiểu rất cẩn thận về cấu hình push mail từ server về thiết bị của bạn. Các tương tác với email mới, đọc email, trả lời, đánh dấu, lưu trữ, xóa nội dung mail và chọn nhiều mail cùng một lúc. Ngoài ra, bạn còn hiểu về cách tương tác với nội dung qua địa chỉ, số điện thoại, phương pháp thao tác với nội dung đa phương tiện đính kèm trong nội dung email. Và cuối cùng, bạn đã hiểu về cách đánh dấu những email quan trọng, nhắc nhở bạn đọc email trong khoảng thời gian nhất định. Và bây giờ các bạn hãy thực hành và để lại tin nhắn, tôi sẽ hỗ trợ các bạn hoàn thiện. Trong video tiếp theo, bạn sẽ tìm hiểu về chủ đề, thêm mới và đánh dấu các tập tin đính kèm. Và các bạn cũng đừng quên nhấn like, share và đăng ký để nhận được nhiều video có giá trị. Chúc các bạn thành công!